Dạ nóng quá. Ngu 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 ngu. Rồi chào mọi người ha, đây là cái sạc Suzuki GD nè. Thì mình mới mua cái sạc này để thay thế cái sạc zin của xe nè. Zin kèm mở hộp. Trước tiên đây là cái mặt nè mọi người, cái mặt gắn này. Đầy đủ dắt hết. Dắt này nối vào cái phía dưới mâm lửa này mọi người nè. Còn này là phía trên chân thắng. Này là hai đầu vô sạc. Rồi, đây là cái sạc Suzuki chữ tàu không à. Có máy giặt để chút mình dò thử coi nó là gì. Ok, cái sạc rất là nhỏ gọn nha. Xe nè, có cái mã lô rồi nè mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ lắp vô thử ha. Mình không có cái máy Dovo nên mình không có biết là khi mà nổ máy nó lên điện áp nhiêu, mà mình coi mấy cái clip mạng thì nó sẽ lên 14.5 á. Khi nào có máy Dovo mình sẽ test lại. Giờ mình lắp hết trước đã. Rồi bây giờ mình sẽ thế cái sạc này vô cái sạc này. Đó là gì đây? Lắp lại để mắc ổn. Rồi, đây là cái sạc zin của Yamaha này mọi người, có mã luôn. Rồi dẹp thôi, để chân. Đâu? Đủ. Dăng cái gì con? Để chân. Rồi. Dăng cái gì con? Ok, cái đầu này mình sẽ gắn ở đây thẳng rồi. Cái này mình sẽ luồn vô, luồn xuống này. Này mình sẽ lắp vào đây. Mặt này có đầy đủ rle nha mọi người, yên tâm. Rồi, cái dây này mình gắn vô cái dây chân thắng phía sau này mọi người. Thẳng này ra. Đây. Mình cái vô đực cái cái. Còn cái dây này hả? Vô đây nè. Rồi tháo được rồi mọi người. Cái dây này, dây có 3 cọng nè, mình bỏ riêng luôn.
bỏ ngoài luôn, không xài tới nó nữa. Rồi đút cái giác này vô. Rồi ok, xong rồi đó thì mình chuyển ngọn lửa, chuyển điện máy sang điện bình xong rồi đó. Dây này không xài nữa. Rồi bây giờ mình đề máy mình thử. Có điện nè mọi người, điện rất mạnh luôn, điện hơi mạnh luôn á. Tối hôm qua mình mới tháo ra mình rửa cho nó sạch lốc máy nè, nó tháo ra mình rửa cho sạch lốc máy nè. Mới đi chuyến Vĩnh Long về xe rất là dơ, mình đó mình rửa, còn những phần sạch không làm, chỉ hơi bụi thôi nhưng mà không có dơ như lúc đầu. Mà dính đất thì dính bụi, làm dính bụi mình xử lý được lao đó. Rồi ok. Lao kỹ này, nó mình đậy rồi, nó mình gắn hàng áo lại. Dạ nóng quá, ngu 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 ngu. Dạ nóng quá, ngu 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 ngu. Rồi giờ mình đẩy cái nút này lại nha. Này mình sẽ lấy dây gút mình gút lại. 10.000 năm sau. Rồi mình đã rút dây gút lại. Đây là cái rơ le nè, đây là mấy cái dắt. Rồi rút dây gút lại cho nó gọn nha mọi người. Đây là cái giờ mình thử lại lần nữa nha. Bật khóa thôi. Giờ mình bật đèn nè. Xem đi mọi người. Đây đèn pha xem nè. Xin nè. Rồi ok. Về máy em thử nè. Nói chung là đề rất ngọt. Ok, sạc Suzuki GD. Đây là sạc toàn phần, cái loại này là nó có tính năng thông minh đó là ngắt sạc khi mà điện nó đầy bình đó. Nó chống phù bình cho mình. Mình mong đây là hàng chất lượng, xài cho nó bền. Rồi giờ mình lắp dàn áo lại, mình có công việc nữa, mình đi công việc. Rồi cảm ơn mọi người đã xem clip mình nha, nhớ like, share, đăng ký để ủng hộ kênh mình nha. Cảm ơn mọi người, bye.